Xin kính chào các bạn. Đây là chiếc máy Dell Inspiron 15 5000 series P75 F001. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn tháo chiếc máy này để chúng ta có thể là kiểm tra phía trong, thay thế rồi bảo trì bảo dưỡng giống như RAM, ổ cứng và pin vân vân. Tuy nhiên hôm nay tôi sẽ tập trung vào trước tiên là tháo để thay thế cái ổ HD bằng cái ổ SSD này, và chúng ta sẽ bảo trì bảo dưỡng RAM luôn. Đầu tiên chúng ta sẽ tháo các cái ốc liên quan. Đây hai, và cái ốc chính giữa này là ốc để tháo ổ đĩa DVD. Sau khi tháo ổ DVD thì chúng ta sẽ còn hai ốc ở dưới nữa, chúng ta sẽ tiếp tục tháo hai ốc này. Sau khi tháo hết các ốc, ta sẽ tiến hành tháo nắp phía sau. Chúng ta sẽ sử dụng những cái lẫy nhựa này để tháo nắp ra. Sau khi chúng ta đã mở hết các cái lẫy hai bên, chúng ta lật máy ra phía sau.
Như vậy chúng ta đã tháo được mặt sau ra. Như vậy chúng ta sẽ thấy đây là quạt tản nhiệt của máy, đây là pin, đây là ổ cứng HDD, đây là RAM của máy. Thì tháo RAM thì chúng ta đơn giản thôi. Tháo RAM thì chúng ta sẽ có hai lẫy hai bên, chúng ta kéo ra. Đấy, như vậy là tháo RAM rất đơn giản. Tiếp theo là ổ điện cứng. Chúng ta sẽ tháo bốn ốc ở đây. Cái này chúng ta cẩn thận không chứ đứt dây. Cái nhược điểm của cái thì trong máy này là dùng cái ổ HDD nên là máy sẽ chạy hoạt động rất là chậm. Do đó để đảm bảo máy hoạt động trơn tru, chúng ta nên dùng các cái ổ SSD thay thế. Quá trình lắp lại thì chúng ta làm tương tự ngược với quy trình tháo ra thôi. Đấy, chúng ta sẽ lắp đầu tiên là lắp ổ cứng vào. Sau đó chúng ta vệ sinh RAM. Đấy, chúng ta có khe đây, chỉ cần đặt RAM vào sát nhấn xuống. Đấy, như vậy là chúng ta đã lắp RAM thành công. Trên đây là một cái số cái thao tác hướng dẫn cho các bạn để chúng ta tháo chiếc máy Dell Inspiron 15 5000 series P75 F001 để chúng ta có thể vệ sinh RAM, quạt thông gió, rồi là thay thế ổ điện cứng bằng cái ổ SSD để đảm bảo máy hoạt động trơn tru và ổn định nhất. Trong quá trình lắp lại thì chúng ta làm tương tự như cái chúng ta đã tháo ra. Chúng ta chỉ cần lắp các thứ vào đây, nắp sau vào, nhấn nhẹ xuống. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.